Anthony này, Ừ. hôm trước em đi chợ có gặp một người bạn cũ biết chữa bệnh bằng lá cây. Ấy đã giúp đỡ được rất nhiều người gặp hoàn cảnh khó khăn ạ. Nghe em nói thì giống như kiểu là chữa bệnh đông y đúng không? Vâng, đúng rồi ạ. Em muốn học cách chữa bệnh bằng thuốc lá rừng, vỏ cây, rễ cỏ. Nhất là những người nghèo, không đủ tiền đi viện, không có bảo hiểm và không biết đến bác sĩ ạ. Có vẻ như em rất thích nghề này, Vâng, nhưng nghề này sẽ vất vả đấy. Anh thì cũng không am hiểu nhiều về ngành này, nhưng anh nghĩ là nếu em muốn làm được nghề này thì em sẽ phải học cách nhận biết từng loại lá cây một. Em sẽ phải học cách đi rừng để lấy lá thuốc và em cũng phải học nhìn cách sắc mặt của bệnh nhân để khám bệnh cho họ nữa. em biết là sẽ vất vả, nhưng em thật sự muốn theo đuổi nghề này vì sẽ giúp được nhiều người gặp khó khăn ạ.
Em vào đấy chắc phải ở đấy mấy ngày đấy nhỉ? Vâng ạ. Em còn phải học vài thứ nên là sẽ ở lại. Thì yên tâm mấy đấy thì anh vào anh chăm sóc cụ và trang trại. Có gì anh giúp em nhé. Ừ. Tay trái này. Đây, dây trái này anh. Đấy, nhà kia anh. Em chào anh ạ. Chào nhé. Giới thiệu với anh, đây là anh Minh, người thầy thuốc mà hôm qua em đã nói chuyện với anh ạ. Anh chào anh. Là em đã nghe Thương nói chuyện với anh rất nhiều rồi. Em nghe nói là anh biết rất nhiều loại thuốc và lấy được thuốc nam. Thực ra thì cũng mình làm rất là nhiều loại bệnh Vâng. đa khoa. Vâng vâng. Thương rất thích học thuốc nam và rất mong là anh giúp đỡ Thương trong cái việc là học nghề thuốc này. Ok. Thì, Thương sẽ ở đây học và ở lại đây mấy ngày thì anh giúp đỡ cô ấy nhé. Xem qua học thuốc. Vâng. Đây là học thuốc này làm việc của mình đây. Vâng. Rất nhiều loại thuốc anh nhỉ. Đây bạn giới thiệu với các bạn đây là cái tất toàn bộ số thuốc này. Vâng. Về bóp cho khách. Đấy, đây là toàn bộ cái số thuốc này là dùng để chữa những cái bệnh ví dụ như là xương khớp này, viêm đau thần kinh này, viêm thần kinh tọa, rồi là đĩa đệm này. Đấy là về hệ vận động nhá. Vâng. Là toàn bộ luôn. Đấy. Xong là các hệ về tuần hoàn tim mạch, tuyến giáp bagado. Vâng. Đấy. Rồi là tuần hoàn về bệnh đau đầu. Vâng. Đấy. Rồi là các bệnh rối loạn, nói chung là rối loạn tuần hoàn máu nó ở phạm vi rất là rộng. Vâng. Đấy, cả động kinh. Đấy. Thế mình chữa động kinh cũng rất là thành công rồi, rất là nhiều ca. Vâng. Vâng, thực tế. Như vậy là chữa được rất nhiều bệnh. Da liếu như kiểu là vẩy nến. Đấy, vẩy nến thể giọt là mình chữa cũng rất là thành công rồi. Và nhiều bệnh khác về da liếu. Nói chung là mình làm thì phạm vi nó rộng lắm. Vâng. Toàn là con người thì mình là làm thầy thuốc mà, thầy thuốc là đa khoa, thầy thuốc nam gia truyền. Vâng. Thì từ xưa thì cũng học là nó phổ biến toàn bộ. Nói chung là con người có bao nhiêu bệnh thì mình học bấy nhiêu, là cũng làm dần là đến bây giờ. Vâng. Là cũng bản thân mình học và làm cũng mười mấy năm rồi. Vâng. Vậy là anh rất có kinh nghiệm trong ngành này rồi. Để giới thiệu với em đây là cái vị mã tiền tử. Vâng. Đây là cái dây nhé, thường là người ta dùng cái hạt của nó, mã tiền đấy. Đấy, hạt mã tiền là rất là chọn thầy thuốc, không phải là ai cũng biết dùng, hiếm thầy thuốc biết dùng. Vâng. Cái này mỗi một ấm thuốc chỉ dùng 1 lát này thôi, hoặc đến 2 lát thôi, không được dùng nhiều. Đấy. Cái này là phải dùng có kinh nghiệm đấy. Nó chọn thầy nhưng mà khi biết dùng thì rất là tốt. Cái này thì chữa bệnh gì đi anh? Về các hệ tiêu hóa luôn. Đấy, nhưng mà dùng theo mình áp dụng, ví dụ mình luận trị. Cái này là những cái bệnh mà tiêu hóa là thể nhiệt thì mới dùng được, thể hàn là không dùng được. Vâng ạ. Đấy. Rất là đặc hiệu. Thế anh bảo em thế này, em muốn học ấy là em phải bắt đầu từ đầu. Vâng. Thì theo y học cổ truyền ấy là học theo âm dương. Đấy. Bệnh về hàn, Vâng. bệnh về nhiệt. Đấy. Bệnh ở ngoài biểu, bệnh ở trong lý, có nghĩa là bệnh thì đã nặng sâu vào trong ấy. Đấy. Và rất là nhiều. Mình sẽ chữa bệnh theo cái lý luận là bát cương tứ trần bát pháp.
chưa hiểu, có gì anh chỉ dạy giúp em không? Cái này thì những người học qua là lý luận cơ bản y học cổ truyền là hiểu Vâng, nghe. vâng. Bây giờ anh sẽ chỉ cho em nhé. Là đầu tiên là trong con người mình có lục phủ ngũ tạng mà. Cái tim thì đầu tiên đấy, bây giờ em ghi chép về bệnh về tim. Tim thì có bệnh tim âm và tim dương. Đấy thì ví dụ anh nói về bệnh tim âm nhé. Vâng. Tim âm thì là thuộc bệnh huyết hư suy nhược đấy. Vâng. Thì để bệnh huyết hư mà thiếu máu lâu dài và các thần kinh của các tạng khác là thiếu khí huyết ấy. Đấy là sẽ sinh ra bệnh tim và suy tim ấy, là chuyển sang suy tim nhé. Bởi vì bệnh thiếu mà, thiếu sẽ trở thành hư nhược. Đấy. Còn bệnh thể dương là nó như thế này. bệnh thể dương ấy là khí lực vẫn đầy đủ. Đấy. Nhưng mà thường là bệnh kết hợp với gan xông lên. Đấy. Có thể gây rối loạn tim. Thậm chí sinh ra bệnh cuồng, bệnh điên. Rồi là bệnh gan, bệnh tim mà nó xông lên ấy, thì nó sẽ sinh ra những cái bệnh đấy. Ngoài ra thì còn phải dành cái thời gian ra em học học qua cái huyệt này. Dạ vâng. Đấy. Cái này khó nhỉ? Mà mỗi một bên cơ thể 300 mấy huyệt mà. Vâng. 360. Ví dụ nhá, các em xem đây. Đây là cái chữ của ông anh ấy. Vâng. Chép cách đây mấy chục năm rồi. Dạ. Đây là huyệt hội âm. Hội âm là của mạch đằng trước này. Nó là cái nào đi anh? Huyệt hội âm. Đâu anh chỉ cho em xem ạ. Huyệt hội âm này em đọc đi, nó ở dưới đáy trậu. Đấy. Chỗ tụ hội của các nếp da. Vâng. Chạy từ hậu môn qua bộ phận sinh dục ngoài hai bên. Ở giữa sơ đáy trậu được tạo nên. Tác dụng là toàn bộ các bệnh về sinh dục luôn. Và bây giờ ấy, anh sẽ chỉ tiếp cho em là huyệt bách hội. Bách hội là ở cái khoáy ở trên đỉnh đầu này. Vâng. Không nhất thiết là đúng cái khoáy đâu. Là mình tìm đúng cái chỗ lõm nhất ở trên đỉnh đầu này. Vâng. Đấy. Là huyệt bách hội. Bách hội này là khi mình châm vào, châm là thường châm là xuyên ra này. Thì nó có tác dụng tại chỗ là làm tỉnh người. Vâng. Toàn thân điên cuồng ấy. Vâng. Đấy. Rồi là chống khi mình châm vào đây rồi đấy, thì sau đó là mình châm các huyệt khác là nó sẽ cân bằng, nó không bị choáng váng. Dạ. Không bị vượng kim. Vâng. Bây giờ cho em học cái vị này. Anh cũng thấy nhiều người chia sẻ về cách tên này. Người thì chia sẻ đúng, người thì chia sẻ không đúng. Đấy. Thực ra là đây là cái cây mẹ thuốc đây, mà em xem nhiều cái clip ở trên mạng ấy. Cái này là cây gì đi anh? Cây mẹ thuốc. Thì những cái trường hợp nào nên dùng và những trường hợp nào không nên dùng thì anh sẽ nói cụ thể ở đây. Đấy. Những trường hợp nên dùng nhé là những cái người nóng gan thật sự đấy. Đấy. Những cái người nóng gan thật sự ở thể máu nhiễm mỡ. Đấy. Nhưng mà có nhiều nhiệt, huyết áp cao. Đấy. Thì mới dùng nhé. Đây là những trường hợp nên dùng nhé. Còn những cái trường hợp không nên dùng, những trường hợp không nên dùng là thể hư hàn không nên dùng. Thể hư hàn là gì? Là những cái người khí huyết kém, đá khí huyết kém rồi, gan kém rồi, thận kém sinh ra hư hàn mà đi tiểu nhiều ấy. Lưu ý là những cái người
hỏi họ là đi tiểu nhiều đi đái nhiều là không được, tuyệt đối không được cho vào. Vâng. Đấy. Nhiều ông chia sẻ cứ bảo mà là mát gan bổ thận, đá mát gan thì không phải là bổ thận. Dạ. Đây, vì mát ở đây là bổ là phải phải dưỡng, phải ôn, phải làm ấm. Vâng. Thì mới phải là bổ. Đấy. Còn mát thì là mát thôi. Vâng. Mát ở đây là nó có hai ba cái khía cạnh, về dinh, về huyết và về khí. Thì mát ở đây nhé, với dinh là nó khác. Ví dụ mát muốn bổ nhuận là phải mát mà có chất nhờn, thì nó phải sinh ra tân, có nghĩa là nó phải có tính nhuận gan, sinh ra tân dịch thì mới nên dùng lâu hơn được. Vâng. Thì nó mới nhuận gan được. Còn cái này là dùng cho những người thừa nhiệt thôi. Anh thấy là nhiều người chia sẻ là sai lắm. Cho nên là mình học là phải chín. Vâng. Chứ còn học 8 là không được. Vâng. Học là phải học chín mùi hết. Vâng. Đấy, cũng như ngày xưa anh học ấy, ông bác dạy anh bảo là cháu học là phải biết thì biết hẳn hoi, không biết thì thôi. Vâng. Đấy. Thì bây giờ anh chỉ cho em là cũng vậy thôi. Dạ vâng. Đấy. Thế vào đây anh nói cho một cái vị thuốc rất là quan trọng mà ít người biết sử dụng. Vâng. Đây là cái cây kim xương. Vâng. Đấy. Cái kim xương này ấy, là hồi phục teo cơ đấy, teo các dây thần kinh, uống để hồi phục các dây thần kinh. Đấy. Nó có tác dụng vừa làm liền gân xương luôn. Cây này là thuộc thể ôn nhé. Vâng. Không phải là nhiệt mà thuộc thể ôn, không phải hàn. Đấy. Cây này là nãy anh giới thiệu cây bài thuốc kia là cây thể hàn, cây này là cây thể ôn. Vâng. Đấy. Còn cây như kiểu cây quế, cây hồi là cây đại nhiệt, là cây thể đại nhiệt luôn. Vâng. Đấy. Là mình phải phân ra theo từng cấp. Cái này là dùng nó ôn, nó dưỡng. Đấy, để hồi phục. Nó có tác dụng là liền gân cơ và hồi phục những cái bệnh nhân treo cơ đấy. Vâng. Nó ở phạm vi rất là rộng. Đây là cây má tiền tử, có tác dụng ức chế thần kinh. Đấy. Khi mình sử dụng là cả cấm, không cho nhiều nhé, chỉ cho 1-2 lát thôi nhé. Vâng. Đấy. Cái tính vị của nó là cực đắng luôn, cực đắng, mà tính cái này tính bình thôi. Đấy. Còn cả cây thông thảo, cây thông thảo này là cũng tính bình. Cây thông thảo này là sử dụng cho các bệnh về phù thủng ấy. Vâng. dùng cho cả phù nước và phù gió. Đấy. Thủy thúng và thủy thúng gọi là cái từ là thủy thúng. Đấy. Với lại những cái bệnh như kiểu là mình bị cước khí đây. Đấy. Vâng. Cước khí sưng đau ấy. Cước khí nó thuộc về phù gió đấy, nó tắc gió đấy. Đấy. Đây là tại sao nó có tên là thông thảo. Đấy. Là nó dùng để trục cho thông cả đường khí, đường huyết, cả đường gió, đường nước luôn. Vâng. Đấy. Đây là cây gân, cây bổ gân đấy. Cây bổ gân này là dùng cho toàn hệ tuần hoàn luôn, tuần hoàn và cơ năng, toàn bộ hệ tuần hoàn nhé. Em học qua là em sẽ biết là toàn bộ hệ tuần hoàn. Vâng. Còn cái cây này ấy, là tên là cây dạ dày thôi. Vâng. Bởi vì là các cụ cứ dạy về là nó là dùng về cái bệnh dạ dày với đường tiêu hóa, thì mình biết cái mặt lá lấy về sử dụng là nó cái công dụng là nó như thế. Cây dạ dày, cây dạ dày này là về đường tiêu hóa nhé, nó dùng rất là rộng. Vâng. Cả hội chứng ruột kích thích luôn. Vâng. Đấy.
tràng này, dạ dày này, hội chứng ruột kích thích. Đấy. Dùng nó, cái này nó tính bình. Vâng. Tính bình thì mình dùng cho bệnh nhiệt cũng được, dùng cho bệnh hàn cũng được. Vâng. Đấy. Rất là nhiều công năng. Vâng. Thì cái này em học cái này nhé. Giờ anh giao cho em là chép cái này và học thuộc cái này. Vâng. Từ cái này thì mình sẽ áp dụng ra những cái khác. Vâng. Đấy. Đây là quan niệm chính thể. Đấy. Của con người mình ấy. Với cái khí hậu, với cái thời tiết này, Vâng. với cái vũ trụ này. Đấy. Học đông y là nó như thế. Vâng. Đây là quan niệm chính thể mình với cái vũ trụ mình, con người mình là thể gì đấy. Vâng. Con người mình cũng như một cái vũ trụ luôn. Như kiểu một cái vũ trụ thu nhỏ con người mình ấy. Theo âm dương bát quái. Vâng. Để em ghi Vâng. anh nhắc kia nhé. Vâng. Các tự ghi chép đầy đủ nhé. Vâng. Em chào anh. Rồi, chào nhé. Đi hôm qua đi có học cô vào không? Em cũng học được nhiều ạ, nhưng mà còn một số cái thì em cũng chưa hiểu mấy, thì anh sẽ chỉ cho em lại. Thế em vào đây, em vào đây. Bây giờ anh sẽ chỉ cho em cả châm cứu, cả đốt đèn nhé. Đây là anh châm về cái bệnh cả, thế là chị này vừa bị đế đệm nhé, vừa bị đế đệm mà chèn dây thần kinh hông co và cả dây thần kinh khoeo ngoài. Dây thần kinh khoeo ngoài là cái mé bên này này. Vâng. Đấy. Còn cái mặt sau thẳng là dây thần kinh hông to. Vâng. Đây là chèn nó đau là kéo chân không đi làm được. Vâng. Rất là đau. Xem là cái huyệt đang châm này là cái huyệt đây, vị trung. Đấy, huyệt vị trung đây. Đấy. Huyệt vị trung này là phục hồi chức năng vận động về dây thần kinh hông to. Cái huyệt này là huyệt hoàn khêu. Huyệt hoàn khêu này là huyệt sâu ở trong xương mông. Để châm là phải châm thấu vào trong. Đấy, kim dài tầm 12 đến 15 cm. Vâng. Thì châm xuyên vào trong. Nó tác dụng cả thần kinh khoeo ngoài và thần kinh hông to. Còn ở xương lưng ấy thì đây, em xem xương lưng này là châm mệnh môn hỏa này. Đấy, châm thận du này, can du này. Châm theo toàn bộ mạch đốc luôn. Vâng. Thoái hóa.
thấy giống cái cây gì không? Giống cây rau ngót thì anh? Đấy, cực giống cây rau ngót nhưng mà không phải. À không phải ạ. Cái này là cái cây này là tiếng Tây mình gọi là chạm phường. Đấy. Nó về sách của đấy nhá, nó thuộc về bồ câu vé. Vâng. Cây này là cây bồ câu vé. Nó có rất nhiều dạng. Gọi là ngót rừng đấy. Vâng ạ. Có cây ngọn đỏ này, cây ngọn trắng, cây ngọn xanh này. Đấy. Và có một số loại chi khác nó gần giống cây này. Vâng. Cho nên là lấy phải nhìn cực rõ, cực chuẩn nhé. Vâng. Không được nhầm lẫn. Đấy. Cái cây này ấy, là sử dụng cho các phụ nữ sau khi sinh đẻ đấy. Dạ. Hồi phục này, là làm sạch này. Vâng. Sẽ làm sạch phụ nữ sau khi đẻ con. Vâng. Làm sạch sữa. Vâng. Đấy, hồi phục sức khỏe và cho con bú rất là tốt, hồi phục sữa đấy. Đấy, cái cây này nhá, bây giờ anh chỉ cho em cách chế và cách phối. Vâng. Đấy. Cây này phối hợp rất là được nhiều bệnh và nhiều loại thuốc. Đấy. Ví dụ như em phối hợp với cố đòi để chữa các bệnh về phục hồi cho phụ nữ đấy. Vâng. Đấy. Xong là làm thì có là mình dùng được toàn thân luôn, toàn cây này băm ra. Vâng. Băm ra em phơi nắng nhé. Đấy. Phơi nắng cho khô, xong là cất vào túi ni lông đi cho kín gió. Vâng. Thì cái này để được vài tháng mỗi lần đấy. Vâng. Đấy. Để được khoảng mỗi năm mình làm ra sắn 2 lần. Thì thu hái thì đúng cái mùa này đấy, mùa nó đang ra hoa này, thu hái là nhiều dưỡng chất. À, vâng. Đấy. Cái trời nắng đẹp là thu về là phơi. Vâng. Là cái mùa nó ra hoa này là cây đầy đủ dưỡng chất. Đấy, khi mà phơi khi xong ấy thì cất kỹ đi là mình để phối hợp thuốc. Đấy, tùy từng trường hợp mà mình cho cái này chủ yếu là về phụ nữ. Vâng. Phụ nữ với trẻ con cho con bú làm sạch ấy, là em cứ cho cái này xong là cho đám cây cố đòi mà anh bảo em ấy. Vâng. Đấy, Là có thể kết hợp với thuốc khác. Đấy. Bây giờ em băm nhá. Băm. Bây giờ em sẽ băm. Đấy, băm ngắn nhỏ nhỏ. Băm như này đúng không anh? Chú ý cái tay nhé. Dạ vâng. Đấy, những cái nhỏ nhỏ thế này ấy, là mình băm. Vâng. Đấy, hoặc những cái sợi dây ấy là mình băm. Còn những cái mà nó to bằng cán cuốc, cán xẻng ấy là trên kia là dùng máy thái. Dạ vâng. Cái nhỏ này là cho vào thái là nó không cho vào máy là nó không thái được. Vâng.
ra đây bảo. Em vào đây. Đấy, anh nói với em nha, là những cái gì mà cần truyền đạt ấy thì anh cũng thấy em rất là chăm chỉ, rất là yêu thích cái công việc này. Đấy, thế em gọi là rất là tâm huyết ấy, thì anh cũng chỉ bảo rất là tận tình rồi. Em về em học thêm nhé. Vâng. Em về em ôn rồi là em nghiên cứu thêm. Vâng. Thì đấy, khi mà em về thì em cầm cái quyển này, cái quyển này đấy, một quyển về lý luận châm cứu và một quyển sách thuốc. Vâng. Đấy, để em học lại kỹ cái này cho anh. Đấy, là đi làm ấy thì phải có làm đúng theo cái tâm của mình. Đấy, em ghi nhớ nhá, cái công việc của mình ấy là đi giúp đỡ những cái người khó khăn, những cái người hoàn cảnh khó khăn. Đấy, những cái người bệnh tật nặng. Đấy, thì người ta có duyên, người ta giới thiệu tìm đến với mình ấy, mình phải giúp đỡ hết lòng. Đấy, làm phải giúp đỡ mọi người. Xong là sau này em ấy, những cái công việc ấy mà cần anh giúp đỡ thì anh sẽ đứng đằng sau em. Vâng. Về công việc, về em có cái gì mà cần anh giúp, kể về thuốc thang thêm này, về châm cứu này, đấy là anh sẽ giúp em. Vâng. Em cảm ơn anh thời gian qua đã tin tưởng và giúp đỡ em. Em sẽ cố gắng học tập chăm chỉ để giúp đỡ được nhiều người hơn nữa. Em cố gắng nhé. Vâng. Em chào anh, em về đã. Cố gắng nhé. Ok. Chờ nhá, chờ đánh cho ăn nhá. Anh Tony, em về rồi đấy ạ. Em về rồi à? Anh đang đến để chăm với con gà. Mấy hôm đi vắng ngày nào anh cũng vào cho gà ăn với tưới rau cho em đấy. Vâng, em cảm ơn anh. Sao em lại về sớm hơn dự định vậy? Em đã cố gắng học chăm chỉ nên là anh ấy cho em về sớm hơn và để em tự học ở nhà. Vậy thì tốt quá rồi. Em đi vào nhà. Anh đi lên nào. Em thấy vườn rau có thay đổi gì không? Em đi vắng có mấy ngày mà vườn rau vẫn xanh tốt anh nhỉ. Em cảm ơn anh Tony đã chăm sóc vườn rau giúp em nhé. Anh cũng chỉ để đến để tưới nước thôi, cũng không làm gì nhiều đâu.
Em lên nhà đi. Cả cái hoa này anh cũng tưới đấy. Cho nên là vẫn không tốt. Cái thời gian vừa rồi em đi học nhiều thứ không? Có rất nhiều thứ phải học anh ạ. Mới đầu thì em nghĩ là đơn giản thôi, nhưng mà sau khi tìm hiểu rồi thì em mới thấy là còn nhiều thứ phải nhớ. À, phải học từng loại lá cây một, công dụng. Khi mà được tìm hiểu rồi em mới biết là xung quanh ta có rất nhiều vị thuốc có thể chữa bệnh ạ. Trước đây thì em nghĩ đấy chỉ là những cây cỏ dại. Bây giờ thì mới biết là những cây đấy có thể chữa được những bệnh hiểm nghèo nữa. Kỳ diệu như vậy à? Vâng. Ở đó anh ấy dạy em rất nhiều những vị thuốc, cách nhận biết những cây thuốc ạ. Và có thể hái những vị thuốc đấy vào mùa nào là tốt nhất ạ. Với cả cách kết hợp các vị thuốc để tạo ra một vị thuốc chữa bệnh về hiểm nghèo ạ. Anh ấy dạy em nhiều thứ lắm. Dạy em cách bắt bệnh qua sắc mặt này, cách bắt mạch ạ, với cả châm cứu nữa. Anh ấy còn chỉ em nhiều thứ khác nữa, nhưng bây giờ em không thể nhớ hết được. Và em có ghi chép lại vào sách rồi. Anh ấy dặn là nếu muốn theo nghề này ấy, thì phải chăm chỉ chịu khó, học tập mỗi ngày ạ. Nghe em kể khá là hào hứng ấy. Nhưng trong quá trình học thì có gặp khó khăn gì không? Có ạ. Tại vì trước đây em cũng không được học hành đến nơi đến chốn, nên là có một số câu anh ấy viết em chưa hiểu được ý nghĩa ạ. Nếu mà là chuyện đó thì anh có thể giúp được em. Thời gian tới, khi mà anh có thời gian rảnh rỗi thì anh sẽ vào giúp em học. Anh sẽ giúp em giải thích những từ ngữ khó đó. Thế ngoài chuyện đấy ra thì em còn khó khăn gì nữa không? Dạ, thời gian tới em còn phải đến học thêm nhiều cái nữa, nên là em đang lo là không có ai chăm sóc trang trại. Chuyện này thì anh có thể giúp được em. Khi nào mà em bận đi học ấy, thì anh sẽ đến đây để chăm sóc trang trại thay cho em. Cho nên là em cứ đi yên tâm đi học thật tốt nhé. Thế có làm phiền đến công việc của anh không ạ? Anh sẽ sắp xếp được. Em cứ yên tâm. Vâng, em cảm ơn ạ.